Hello, xin chào tất cả các bạn đã đến với kênh Nấu Ăn Ngon TV. Hôm nay mình lại tiếp tục chia sẻ với các bạn một món ăn rất là kinh điển của Việt Nam, đó là món cá kho, và cụ thể ở đây chính là cá lóc kho tộ. Thì cá lóc kho tộ được rất là nhiều người yêu thích bởi phần thịt thơm mềm mà lại ít xương, và mình cũng đã căn chỉnh công thức sao cho ngon nhất để gửi tới các bạn. Với cách làm này, món cá lóc kho tộ rất đậm đà sánh quện, không tanh và mùi thơm rất là sâu, ăn hao cơm lắm luôn. Bây giờ mời các bạn vào bếp với mình nhé. Đây chính là những nguyên liệu mình chuẩn bị cho món ăn ngày hôm nay. Cá lóc mình mua một con ở ngoài chợ là 1,4 cân. Sau khi nhờ người bán sơ chế và mình cắt bỏ phần đầu phần đuôi đi thì còn chỗ này là 700 gram. Đầu tiên để khử tanh cá thì mình sẽ bóp cá với một chút muối và thêm vào một chút gừng đập dập, thêm vào một chút nước nữa và bóp đều. Lưu ý đặc biệt đó chính là các bạn phải dùng dao nhọn để cạo sạch bỏ cái phần tủy máu này đi. Phần này chính là nguyên nhân làm cho cá rất là tanh nha. Sau đó thì rửa lại với nước sạch và để ráo. Tiếp theo mình sơ chế các nguyên liệu còn lại. Mình sử dụng một cây hành lá thôi. Các bạn đập dập phần gốc hành và thái nhỏ ra. Sau đó thì để riêng. Tỏi và hành tím thì mình cũng băm nhỏ ra nhé. Để chung với phần gốc hành vừa nãy. Vì cá lóc là một loại cá ít mỡ nên là mình sẽ kho thêm cùng với thịt ba chỉ để cho cá được béo và mềm hơn. Mình sử dụng ở đây là 150 gram. Các bạn thái miếng vừa ăn ra. Nếu không có thịt thì các bạn có thể thay bằng tóp mỡ, còn không thì bỏ qua cũng được. Bây giờ thì cá đã ráo nước rồi, các bạn cũng có thể dùng giấy để thấm khô. Mình trộn sẵn phần gia vị ở ngoài để ướp cá được đều hơn nhé. Mình sử dụng là 2 thìa canh nước mắm. Loại của mình là 20 độ đạm. Tiếp theo 1 thìa canh đường, 1 thìa canh hạt nêm. Để cho món cá kho có hương vị thơm sâu và đặc biệt hơn thì mình sẽ thêm vào nửa thìa canh nước tương. Nhưng chỉ nửa thìa thôi nhé, không quá nhiều sẽ bị nồng mùi nước tương. Sau khi trộn đều lên thì mình đổ vào cá để ướp luôn. Mình thêm vào một nửa số hành tỏi băm và nhiều tiêu xay cho thơm. Trộn đều lên cho ngấm gia vị. Mình sẽ ướp cá tối thiểu là 30 phút nhé, để cho cá được thấm gia vị. Món cá lóc kho muốn ngon thì chúng ta không nên vội quá đâu ạ. Sau 30 phút ướp cá thì mình đi làm phần nước màu để kho. Mình thêm vào chảo 2 thìa canh đường và một chút nước vừa đủ để làm ướt đường nhé. Chỉ lắc đều lên thôi, không dùng đũa ngoáy để tránh đường bị vón cục. Ban đầu thì mình đun trên lửa lớn, cho tới khi đường bắt đầu vàng rồi thì mình hạ mức lửa nhỏ. Khi đường đã lên màu cánh gián thì ngay lập tức tắt bếp. Mình thêm vào 1 thìa canh nước mắm. Nước mắm khi phản ứng với caramel trên nhiệt độ cao sẽ tạo nên một cái hương thơm rất là sâu và đặc trưng. Các bạn hãy thử nhé. Sau khoảng vài giây thôi thì thêm vào 2 thìa canh dầu ăn để giữ màu cho đường không bị cháy thêm. Đảo đều lên một chút. Và cho nốt số hành tỏi băm vào phi thơm. Chảo vẫn nóng lên là mình vẫn chưa bật bếp nhé. Rồi, bây giờ cho phần thịt vào, bật bếp lên mức lửa vừa và đảo cho tới khi thịt săn lại. Nhấc ra và mình cho vào nồi đất để kho cá nhé. Các bạn không có nồi đất thì kho luôn vào chảo cũng được. Mình xếp cá vào trước và đổ phần nước kho lên. Tiếp theo đổ phần nước màu và thịt ba chỉ vào. Bật bếp lên mức lửa vừa. Và đầu tiên thì mình sẽ kho cá không nước khoảng từ 5 đến 7 phút để cho phần nước gia vị rút hết vào cá và săn lại nha. Mình lật mặt cá một lần nhé.
Sau khoảng 5 phút thì mình châm nước sôi vào xâm xấp bề mặt để kho tiếp. Các bạn lưu ý là mình phải sử dụng nước sôi hoặc là nước nóng già để cho cá không bị tanh. Nhớ tráng cả bát ướp cá. Thêm ớt cay lên trên. Đậy vung lại, hạ xuống mức lửa nhỏ liu riu. Mình kho cá trên lửa nhỏ với thời gian khoảng 30 đến 40 phút. Sau 40 phút thì mình mở vung ra. Vặn lửa lớn lên để cho nước kho được keo sệt và sánh lại. Đun thêm khoảng tầm vài phút nữa cho tới khi cạn nhé. Đó, vậy là nước đã gần cạn rồi. Bây giờ thì mình tắt bếp. Rắc lên một chút tiêu xay và hành lá. Vậy là mình đã chia sẻ xong cách làm món cá lóc kho tộ rất thơm và đậm đà. Các bạn có thể thấy miếng cá lên màu tự nhiên rất là đẹp. Thấm gia vị nhưng vẫn giữ được độ mềm béo và không bị khô. Với bí quyết là thắng đường cùng với nước mắm sẽ tạo cho nồi cá kho một hương thơm rất là sâu và đặc biệt. Kết hợp cùng với một số lưu ý như là sơ chế cá này, ướp cá và cách kho để có một nồi cá kho tộ ngon đúng điệu nhé. Và cả phần thịt kho cùng cá cũng rất là ngon luôn. Món này ăn rất là hao cơm các bạn nhé. Thịt cá vẫn mềm béo nhưng lại rất ngấm gia vị và không bị nhạt. Các bạn hãy tham khảo cách làm này của mình và chia sẻ với mình ở bên dưới bình luận nhé. Cảm ơn tất cả các bạn đã quan tâm theo dõi. Nếu thích thì hãy ủng hộ mình bằng cách like và đăng ký kênh. Tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.